Được rồi, lời đầu tiên thì mình xin gửi lời chào đến tất cả các bạn đã ủng hộ channel của mình. Mình là Jack của QA Media. Và hôm nay mình sẽ nói với các bạn một chủ đề tiếp theo cái chủ đề mình đang nói, đó chính là phép thuật. Ở phần đầu tiên mình đã giới thiệu căn bản sơ qua phép thuật là gì và những thứ liên quan khác. Hôm nay mình sẽ nói sâu hơn về một chủ đề cũng chỉ là phép thuật thôi, nhưng đó là phép thuật trắng dành cho những người sử dụng phép thuật đó cho điều tốt đẹp. Và thì tất nhiên rồi, hãy cùng bắt đầu với Ok, get started. Hôm nay thì mình sẽ nói với các bạn về một chủ đề, đó chính là ma thuật trắng. Vậy ma thuật trắng là gì và tại sao nó lại có sức ảnh hưởng lớn tới nhân loại như vậy? Thì hôm nay thì mình sẽ cùng với các bạn tìm hiểu một chút sơ khai về ma thuật trắng, hay còn được gọi là ma thuật tự nhiên, hay còn được gọi với cái tên là white magic ở bây giờ ở nước ngoài. Rồi, vậy thì mục đích sử dụng của ma thuật trắng đó, nó được sử dụng cho mục đích tốt đẹp hoặc vị tha. Được rồi. Vậy, những người thực hành ma thuật trắng được ban hành các danh hiệu như người đàn ông hoặc người phụ nữ thông thái, người chữa bệnh, phù thủy trắng hoặc pháp sư. Nhiều người trong số đó tuyên bố họ làm được những việc này là do họ có kiến thức hoặc sức mạnh được truyền lại do di truyền, hoặc một sự kiện nào đó xảy ra bất chợt trong cuộc đời họ. Được rồi, vậy phép thuật trắng được thực hành thông qua việc chữa bệnh. Tức là thế nào? Việc chữa bệnh này khi là các bạn truyền sức mạnh của mình cho người khác, các bạn có thể tái tạo cái khả năng. Mình không nói ở đây là cuộc sống vĩnh hằng, nhưng các bạn có thể hoàn toàn chữa các bệnh đơn giản cho đến gần như là phức tạp. Cái này mình cũng không rõ lắm nên các bạn sẽ tự tìm hiểu. Được rồi. Vậy họ làm cách nào để truyền đạt những cái sức mạnh đó? Thì theo mình biết ở đây 50% là do câu thần chú, còn lại là ban phước, lời cầu nguyện, bùa chú và các bài hát. Theo như mình tìm hiểu một số quyển sách viết về white magic thì các bạn có thể thấy rằng câu thần chú chiếm đến 80% số lượng, và các bạn sẽ phải tìm ra những câu thần chú đó để các bạn sử dụng white magic một cách tốt đẹp nhất có thể. Được rồi, vậy chúng ta hãy nói về triết lý con đường bên trái và con đường bên phải. Đối với white magic thì hoàn toàn trái ngược với black magic, tức là phép thuật trắng hoàn toàn trái ngược với phép thuật đen. Khi phép thuật trắng sử dụng cái gì tự nhiên nhất của thiên nhiên, sử dụng các nguyên tố ở trong trái đất. Tiếp theo, hãy nói về nguồn gốc của white magic. Được rồi, nguồn gốc của white magic đây. Trong cuốn sách A History of White Magic, cuốn sách viết năm 1978 của tác giả huyền bí Gareth Knight được công nhận đã truy tìm nguồn gốc của ma thuật trắng cho đến những nghi thức ban đầu của tôn giáo thời kỳ đồ đá cũ và lịch sử tôn giáo sơ khai nói chung, bao gồm cả truyền thống đa thần của Ai Cập cổ đại và các ý tưởng độc thần sau này của Do Thái giáo và Cơ đốc giáo sơ khai. Được rồi, tiếp đến chúng ta hãy nói về thời kỳ phục hưng một chút nào. Vào cuối thế kỷ 15, ma thuật tự nhiên hay còn gọi là white magic đã được thảo luận trong nhiều giới văn hóa. Những người dõi theo Marsilio Ficino ủng hộ sự tồn tại của các thực thể tâm linh và linh hồn nói chung, mặc dù nhiều lý thuyết như vậy đi ngược lại với những ý tưởng của thời đại khai sáng sau này. Được rồi, mình sẽ nói sơ qua về cuốn sách Magic and Alchemy xuất bản năm 2009 của tác giả Robert M. Play, đưa ra một định nghĩa rộng rãi về ma thuật đen lẫn ma thuật trắng, thay vì gọi chúng là ma thuật trắng, ma thuật cao cấp hay ma thuật đen là ma thuật thấp. Thực ra thì không ma thuật nào thấp hay cao cả, theo ý nghĩa của mình là như vậy. Theo mình thì ma thuật trắng và ma thuật đen nên có sự cân bằng nhất định để cân bằng dung hòa. Đây là theo ý nghĩa của mình. Rồi, tiếp theo, định nghĩa của ông cho rằng mục đích của phép thuật trắng là để làm điều tốt hoặc đưa người thực hành đến trạng thái tinh thần cao nhất của giác ngộ ý thức. Rồi, ở đây mình sẽ nói sơ qua căn bản về giác ngộ ý thức. Tất nhiên là các bạn sẽ thắc mắc là trạng thái tinh thần cao nhất ở đây là gì? Trạng thái tinh thần cao nhất ở đây nhé là tâm các bạn, ý là thể xác của các bạn và tinh thần của các bạn phải hợp nhất với trái đất vũ trụ. Thì điều này là mình liên tưởng đến một cách khác cũng sử dụng như vậy và cũng có khả năng như vậy, nhưng các bạn phải thông qua trạng thái thiền để khai mở bảy luân xa. Được rồi, tiếp theo mình sẽ nói qua về phép thuật màu trắng. Phép thuật trắng này có rất nhiều công dụng như là chữa bệnh hoặc là những cái điều tốt đẹp khác. Ví dụ như ở đây thì chúng ta có thể hoàn toàn thấy được là ma thuật trắng có rất nhiều sách viết về loại phép thuật này. Đây là một loại phép thuật tốt đẹp và sử dụng ma thuật tự nhiên, qua đó tạo cho con người cảm giác thư thái hơn. Và có một số quyển sách nói về white magic spell liên quan đến money, luck, love, job và health, tức là tiền bạc, sự may mắn, tình yêu, công việc và sức khỏe. Đây là white magic spell. Được rồi, thì đấy là một số quyển sách nói như vậy. Còn ý kiến của các bạn hãy cho mình biết ở phần comment nhé. Rồi, đây là một số phần sơ khai nhất và mình đang lọc ra để mình nói về white magic. Còn ý kiến của các bạn thế nào? Hãy comment ngay bên dưới nhé. Mình là Jack của QA Media. White magic spell. Được rồi, thì đấy là một số quyển sách nói như vậy. Còn ý kiến của các bạn hãy cho mình biết ở phần comment nhé. Rồi, đây là một số phần sơ khai nhất và mình đang lọc ra để mình nói về white magic.
Còn ý kiến của các bạn thế nào? Hãy comment ngay bên dưới nhé. Mình vào chat của Q&A Media. Media.